Mến chào cô bác anh chị và các bạn đã trở lại với kênh YouTube của Vành Khuyên. Mấy tuần rồi cái món bánh mì bơ Pháp nó sốt rần rần ở trên mạng. Vành Khuyên đã không có định làm video nhưng mà nhận được nhiều yêu cầu cho nên Vành Khuyên chia sẻ liền cách làm không có cần nhồi bột, cũng như là cái cách làm với máy nếu mình có máy. Đặc biệt là thành phần nguyên liệu đơn giản, dễ mua, dễ tìm và cũng không cần khuôn. Bánh nó xốp mềm thơm, thiệt là thơm luôn. Với cái lớp vỏ bên ngoài nó hơi giòn và ngọt nhẹ của đường. Vành Khuyên chia sẻ cách mình làm sao cho cái bơ nó thơm thiệt thơm mà chưa có thấy ai chia sẻ trên mạng. Bánh để thiệt lâu thì nó không có bị cứng, không bị khô. Cái vị ngọt cũng vừa vặn để có thể làm bán hoặc là cho gia đình. Cô bác anh chị và các bạn mình thích món này thì cùng vào bếp và làm liền. Và đừng quên đăng ký kênh, giới thiệu cho nhiều người cùng xem và đón xem video vào các ngày thứ 3, thứ 6, thỉnh thoảng thứ 5, chủ nhật hàng tuần có thời gian Vành Khuyên chia sẻ nhiều hơn. Bây giờ mình sẽ cùng làm bánh mì bơ Pháp, hay còn gọi là bánh mì bơ đường, thơm bơ và xốp mềm. Trước tiên là mình làm bằng máy trước, cách làm mà không cần nhồi và không cần máy thì Vành Khuyên chia sẻ phía sau. Mình lấy ở đây là sữa tươi không đường, sữa nguyên kem lại càng tốt. Mình cho vào trong một cái tô lớn lớn 100ml. Đây là kem sữa tươi. Nếu mình có thì cho, còn không thôi thì mình cho sữa tươi không đường cũng được luôn. Nhưng mà khi mà mình cho kem sữa tươi cái bánh của mình nó ngon lắm và mình không có cần cho sữa bột. Kem sữa tươi này mình mua ở chỗ nào cũng có, trong quầy lạnh, chỗ mà bán nguyên liệu làm bánh đó. Mình khuyên lấy 100ml luôn. Cho vào đây một cái trứng gà nguyên luôn, mình cân được 45g, không có vỏ. Để cho bánh ngon và lên màu đẹp cũng như xốp mềm thì mình cho 1 muỗng canh mật ong. Mật ong cũng giúp cho men nó nở tốt hơn, bánh nó sẽ nở xốp. Và bí quyết để cho bánh mềm nữa đó là mình cho 1 muỗng canh rưỡi dầu ăn, dầu nào cũng được, đừng có cho dầu ô liu, nó sẽ có mùi hôi hơn chút xíu đó. Sau đó mình sẽ trộn đều lại. Cô bác anh chị em và các bạn lưu ý là mình sẽ cho dầu ăn thì cái bánh để lâu nó không có bị cứng. Mình lấy cái chậu nhồi bột của máy ra, và đây là bột bánh mì, nó có 13% protein đó, hoặc là 11% cũng được, giống như ở đây. Ở Pháp là số 45, ở Mỹ hoặc là các nước nói tiếng Anh là bread flour, ở Đức là 550, ở Việt Nam là số 13. Mình cho 450g, tức là tương đương nó khoảng 3 cup á. Một cup nó dao động từ 150 cho đến 160g. Tốt nhất là mình có cái cân mình làm nó sẽ chính xác và nó đúng hơn. Ở Đức chỉ có một loại men nâu này thôi, hay còn gọi là men nở. Mình có thể sử dụng men instant hoặc là men active đều được. Men ngọt hoặc là men mặn cũng được luôn. Khi mà mình cho cái men này thì tùy theo mùa đông hay là mùa hè. Ví dụ như bây giờ là mùa hè thì mình khuyên cho 5g cho 450g bột. Còn nếu mùa đông thì mình cho 7g hoặc là 6g rưỡi. Tùy theo mình ăn ngọt nhiều hay ít thì mình cho đường. Nhưng nhớ đừng có giảm lượng đường quá, cái bánh của mình nó sẽ không có lên màu đẹp, cũng như là nó sẽ không có ngon. Bánh mà ít đường mình phải nướng lâu nó cứng lắm. Mình khuyên cho 4 muỗng canh như vậy là tương đương là 60g. Cái bánh của mình ra nó ngọt vừa vặn lắm. Nửa muỗng cà phê muối tương đương 3,5g. Và mình cũng trộn cho thiệt đều. Bánh mì bơ Pháp thì mình cần có bơ Pháp, tức là bơ President. Nhưng mà không có thì có thể sử dụng cái Kerrygold này nè, hoặc là Encore cũng được. Nhưng mà mình nhớ lấy bơ lạc, bơ không muối. Hoặc là mình có thể sử dụng cái loại bơ nào cũng được. Nhưng mà nhớ là động vật đừng có sử dụng margarine thì mình khuyên thấy nó không có ngon. Mình cho ra đây 30g và mình chờ cho nó hơi mềm. Mình để ở nhiệt độ phòng. Bây giờ mình sẽ mở máy lên và đầu tiên mình để số 2. Mình cho bột nó trộn đều. Sau đó thì từ từ mình chế cái hỗn hợp chất lỏng này vô. Và nhớ trộn số nhỏ cho nên đừng có bị bay bụi.
Sau khi cho xong á, thì mình sẽ thấy bột nó hút hết như vậy nè. Mình nhồi vẫn tốc độ chậm xuống 2/10. Từ từ mình sẽ thấy bột nó róc khỏi cái chậu và cứ vẫn tiếp tục số nhỏ. Sau khoảng 10 phút á, thì mình khuyên dừng lại và mình gật ở trên xuống cho bột nó nghỉ khoảng 30 giây. Nếu mà mình nhồi lâu quá, bột nó nóng á, nó sẽ dễ bị đứt gluten á, thì cái bột bánh của mình nó không có dẻo dai, không có mềm xốp. Rồi tiếp tục mình lại nhồi. Lúc này mình cho bơ vô. Bơ lưu ý là nhiệt độ phòng nó hơi mềm rồi đó. Mình cho và lúc này mình sẽ nhồi ở số 3, tức là số 3/10. Mình vừa cho vừa nhồi cho đến khi nào hết bơ. Mình sẽ không có nhồi ở số lớn, bởi vì nhồi số lớn á, cái bột nó nóng, nó dễ đứt gluten, nhất là các chị em nào mà ở xứ nóng á. Cũng có thể nếu mình nhồi một lúc mình thấy nó nóng bột á, thì phải cho nó làm lạnh. Tức là mình có thể cho vô trong tủ đông lạnh hoặc là cho tủ lạnh cũng được. Để cho bột nó lạnh á, thì nó sẽ có cái độ dẻo dai. Khi mà bánh mình làm xong, bánh nó mới xốp mềm được. Từ từ mình sẽ thấy nó chảy xuống. Chảy xuống là mình cứ tiếp tục mình đánh tốc độ như vậy cho đến khi nào mình thấy nó róc khỏi hết cái chậu luôn. Khi mà mình nhìn thấy cái mặt bột nó bóng lên á và nó có cái độ dẻo thiệt là dẻo và dai thiệt dai á, thì lúc đó mới được. Còn như vậy á, thì mình sẽ nhồi thêm chút nữa. Lưu ý là đừng có nhồi lâu quá. Nếu mình nhồi lâu quá nó cũng đứt gluten. Còn nếu mình nhồi chưa tới á, thì bánh không có mềm. Bột bóng như vậy là được rồi. Bây giờ mình khuyên lấy ra ngoài và mình cho dầu lên trên mặt bàn. Sau đó mình cho bột ra. Mình không có áo bằng bột mà mình sẽ áo bằng dầu. Như vậy á, cái bột của mình nó mới mịn, mượt và không có bị cứng. Mình khuyên lấy cho mình coi nè. Bột lúc này nó cũng là kéo màng không rách á. Mình sẽ vo tròn lại và mình tạo cho nó phẳng cái mặt. Mình cũng có thể gấp giống như mình khuyên ở đây. Sau đó mình vo cho nó tròn, cái mặt bột nó phẳng á. Mình đừng vo lâu quá, nó cũng bị sần cái mặt nữa. Sau đó thì cái chậu này mình sẽ cho một chút xíu dầu, mình thoa cho đều. Xong mình cho bột vô như vậy để chút xíu nó cái bột nó nở ra, nó không có bị dính. Ổ mặt bóng của bột mình để lên trên. Lấy cái khăn mình đậy lại, hoặc là ni lông mình đậy cũng được. Mình sẽ để nhiệt độ phòng mình ủ trong vòng từ 50 cho đến 60 phút. Tốt nhất đó là mình cho vô trong lò nướng, nhưng mình không có mở lò. Trong lò mình đặt một cái khay nước nóng ở bên dưới, mình đóng cửa lò lại. Mình khuyên sẽ ủ từ 45 cho đến 50 phút. Nhiệt độ càng cao thì ủ càng nhanh, càng lạnh thì ủ càng lâu. Sau khi đủ thời gian á, bột nó nở lên gấp đôi là nó là như vậy. Mình sẽ cho ra bàn. Mình ép xuống cho nó xẹp cái bọt khí. Mình khuyên cân được đó là 820g. Mình cũng có thể cuộn thành một cái dải dài, nhưng mà mình sẽ để cái mặt bóng ra ngoài như vậy nè. Mình xe dài như vậy để mình chia ra thành 9 phần. Mỗi phần là 92g. Nó được 9 viên bột như vậy đó. Sau đó thì mình sẽ vo tròn lại bằng cách là mình lấy cái bột mình ép xuống như vậy, làm theo như mình khuyên đang làm ở đây. Nhớ là mình làm sao cũng được, miễn là cái mặt bột ở dưới á, nó phải dính là như vậy, và phía trên mặt nó phải phẳng, bóng, và mình lăn tròn như vậy để cho cái mặt bột nó phẳng. Mình khuyên làm hết xong rồi mình sẽ đậy lại bằng cái ni lông folie đó. Mình đậy lại và mình để trong vòng khoảng 15 phút cho bột nghỉ. Lúc này mình sẽ lấy 50g bơ, mình chờ cho nó hơi mềm. Mình thoa dầu ăn lên trên bàn. Nhớ thoa luôn cái cây cắn bột. Mặt bột bóng á, mình sẽ để bên dưới. Lấy tay mình ép ra. Và lúc này mình cán thành hình bầu dục.
tức là cái đầu bên dưới á, nó sẽ lớn hơn cái đầu bên trên. Khi mình cán mình thấy nó co rút bột, tức là một là bột quá khô, hai là thời gian nghỉ chưa đủ, thì lúc đó mình sẽ cho nó nghỉ một chút. Rồi mình sẽ cuốn lại giống như Vành khuyên nè. Nhớ là mỗi lần một cái vòng cuốn mình nhớ ép nó xuống để chút mình rạch đó nó không có bị bung. Rồi mình sẽ cuộn cho đến hết. Phía dưới thì nhớ mỏng mỏng để khi mình lấy cái tay mình ép là như vậy nè, nó dính. Xong rồi mình để xuống mà mình xe hai cái đầu. Vành khuyên cũng đã có chia sẻ cái cách này ở trong cái món bánh mì Việt Nam á, chia sẻ kỹ lắm. Cô bác anh chị em và các bạn có thể coi. Và mình nhớ là sau khi tạo hình xong cái mặt bột nó phải phẳng mịn. Cái mối ghép á, mình sẽ để bên dưới khay. Nếu cái khay của mình nó không có chống dính tốt, cũng có thể lót lên cái giấy nướng bánh để cho nó không có bị dính. Mình khuyên làm thêm một cái nữa để cho cô bác anh chị em và các bạn thấy rõ hơn. Và nhớ là ép chặt, cái mặt bột phải phẳng thì chút cái bánh của mình á nhìn nó mới bóng mịn và phẳng được. Và cứ như vậy mình sẽ làm cho hết. Nhớ miết cái này cho nó chặt để không thôi chút mình nướng nó bị bung ra đó. Xe hai cái đầu. Rồi lần lượt mình sẽ làm cho hết luôn nè. Sau khi làm xong á, thì mình lấy khăn mình đậy lại và mình tiếp tục ủ cho nó nở 1,5 lần. Tức là mình để khoảng 30 phút. Mình khuyên cũng cho cái khay nước vào trong cái lò nướng luôn và không có bật lò. Bây giờ mình sẽ lấy một cái lòng đỏ trứng và cho vào đây một muỗng canh sữa tươi hoặc là nước cũng được. Mình đánh lên để chút xíu mình quét mặt bánh. Bơ lúc này cũng mềm, nó hơi mềm thôi, mình sẽ cho 2 gói đường vani. Lưu ý là mình đừng có cho tinh chất vani mà mình cho đường vani á thì nó mới ngon. Đây là cái mẹo, cái bí quyết của Vành khuyên làm cái bơ cho nó thơm đó. Mình sẽ trộn cho nó đều ra. Thường là mình khuyên thấy ít có người cho vani vô trong cái bơ lắm. Nhưng mà khi mình cho vani vô, bánh của mình nướng xong nó thơm ơi là thơm. Bây giờ thì bột nó nở gấp 1,5 lần á, thì mình lấy khay ra và mình làm nóng cái lò nướng của mình lên ở nhiệt độ 180 độ C, 2 lửa, tức là 356 độ F. Mình sẽ nhúng cái cọ vô trong cái hỗn hợp sữa trứng, mình quét một lớp mỏng lên trên bột như vậy. Lưu ý là quét một lớp mỏng thôi. Và mình quét xong rồi thì mình quét cái khác. Mình không có quay lại quét cái đầu, bởi vì như vậy nó sẽ bị xấu đó. Rạch bánh thì cũng giống bánh mì Việt Nam vậy đó. Mình sẽ rạch giống như là chữ C. Nói chung là cái này nó cũng không có cần phải đẹp như là bánh mì Việt Nam. Mình sẽ nghiêng dao 30 độ và rạch sâu khoảng 7 ly. Lưu ý là không có rạch sâu lắm. Sau khi rạch xong rồi thì mình mới đi lại một cái đường mỏng trên cái mép như vậy, dày khoảng 3 ly. Như vậy chút nữa nó bung xé cánh ra nó sẽ đẹp hơn. Chứ ban đầu mình đừng có rạch sâu. Mình khuyên làm vài cái cho mình nhìn thấy. Cái này mình cũng có rạch ở trong bánh mì Việt Nam nhiều lần rồi. Khi mình rạch á, con dao của mình nó phải bén. Đó, mình đi lại lần nữa như vậy nè. Rồi bây giờ mình sẽ nặn bơ mình cho vô. Bơ lúc nãy mình khuyên cho vào trong cái túi bắt bông kem luôn đó. Mình nặn lên về cho nó dễ. Và lần lượt mình sẽ cho hết lên luôn. Xong rồi mình sẽ cho đường hạt, đường cát mà cái hạt nó to đó, đường cát vàng là tốt nhất. Cho vô trong lò nướng, đặt cái khay giữa lò. Và nhiệt độ nướng là 180 độ C, 2 lửa không có quạt. Trong vòng khoảng 18 cho đến 20 phút, tức là chức năng bake, nướng bánh đó. Sau khi mình khuyên nướng 18 phút thì thấy nó chưa có vàng lắm thì mình khuyên nướng 2 phút nữa là 20 phút. Cũng tùy theo mình thích cái độ đậm nhạt của bánh. Mình khuyên thấy như vậy là nó ngon lắm, nó thơm nữa. Sau khi bánh ra lò thì mình sẽ quét bơ lên. Với lại nó giúp cho cái bánh của mình nó mềm á. Và thơm ngào ngạt luôn cô bác anh chị em và các bạn ơi. Cái bánh này đúng là tại sao mà nó nổi tiếng, bởi vì nó rất là ngon. Nó khác với lại bánh mì ngọt, bởi vì cái bánh này nó mềm. Và nó đặc biệt ở chỗ là cái vị của nó cũng rất là vừa phải. Nó ngọt, không có ngọt quá. Cái cách mà Vành khuyên vừa làm vừa rồi đó, nó mềm lâu.
Nhưng mà mình lưu ý nhớ thêm đó là sau khi mà cái bánh mình để cho nó hơi nguội rồi đó, nó còn ấm ấm á, thì mình tốt nhất là lấy cái bao ni lông hoặc là folie mình đậy kín lại thì bánh nó mới để lâu, nó không có bị cứng. Vài hình ảnh cho mình thấy cái bánh nó ngon ghê chưa. Bây giờ tiếp theo thì cách làm không cần nhồi bột. Nếu mình không có máy thì mình làm cách này, mình khuyên thích cách này lắm. Và mình cũng làm giống như vậy nhưng mà cái liều lượng nó hơi khác. Mình khuyên ghi ở trên màn hình nè, tức là cái lượng chất lỏng lúc nãy có 200ml thôi. Nhưng mà khi mình không cần nhồi thì mình cho đến 205ml. Còn cái trứng gà này thì nó lớn hơn một chút là 50g. Rồi mật ong thì cũng giống như vậy luôn, cũng là 15g luôn, tức là 1 muỗng canh. Dầu ăn thì cũng giống luôn là 1,5 muỗng canh. Sau đó thì cũng trộn đều lại. Và khác một chút nữa đó là mình lấy một cái chén, mình cho vào đây nửa muỗng canh men, tức là 5g men đó. Trong đây mình cho 1 muỗng canh nước ấm. Và mình khuyên cho vào đây nửa muỗng cà phê đường cát. Rồi mình trộn lại, bởi vì do mình không cần nhồi, mình phải làm như vậy thì men nó mới đều. Rồi sau đó mình mới cho vào trong cái hỗn hợp trứng sữa thì mình khuyên thấy nó nở tốt hơn. Đường thì cũng cho 60g, tức là 4 muỗng canh đầy luôn, mỗi muỗng là 15g. Và cũng nhớ trộn đều lại để cho nó tan đường. Sau khi trộn xong thì mình đi cân bột, cũng giống như vậy luôn là 450g bột mì số 13 luôn. Rồi cho vào đây là nửa muỗng cà phê muối. Mình trộn bột với lại muối cho nó đều. Bây giờ mình sẽ cho từ từ cái hỗn hợp chất lỏng vô. Và cũng trộn lại cho đến khi nào mình thấy không có còn bột khô. Mình thấy nốt hết như vậy là được. Mình cho dầu ăn ra mặt bàn và mình phả đều để cho bột nó không có dính á. Và cái này giống như là mình trộn chứ không phải là nhồi. Cô bác anh chị em và các bạn, nếu mình xiên thì mình nhồi cũng được. Nhưng mà mình khuyên trộn cho nó đều lại thôi. Thì nếu mà mình nhồi thì nó sẽ giảm cái thời gian ủ bột. Nhưng mà mình ủ như vậy thì nó khỏe mình. Và nó chỉ có lâu một chút xíu thôi, mà mình không phải làm gì hết. Cái cách tốt nhất là mình gấp bột giống như vậy nè. Nó sẽ giúp cho bột nó có cái độ đàn hồi, tạo gluten đó. Và cũng nhớ vo tròn, cái mặt bột nó phẳng. Đậy kín lại bằng để ủ hay là để nghỉ 30 phút. Sau 30 phút thì mình sẽ quay lại và mình cũng làm giống như vậy luôn, tức là mình sẽ gập bột. Mình khuyên lấy như mình nhìn thấy nè, cái bột lúc này nó mềm rồi đó, nó đàn hồi, nó tạo gluten. Thì lúc này mình sẽ cho 30g bơ không muối. Lúc nãy mình khuyên cũng đã để cho nó ở nhiệt độ phòng cho nó hơi mềm đó. Và mình cho vô xong rồi mình sẽ gấp bột lại. Rồi mình xé bột. Nói chung là mình trộn, mình sẽ thấy nó bời rời, nhưng mà không sao hết. Mình cứ tiếp tục trộn. Xiên xiên thì mình nhồi theo cái kiểu mà kéo, đẩy ra như vậy nè. Nhưng mà mình khuyên không có nhồi, mình khuyên chỉ gấp bột lại thôi. Cho nó vo tròn lại thành một cái khối tròn như vậy nè. Rồi sau đó mình cũng lại đậy kín lại, rồi mình ủ 30 phút nữa. Rồi sau 30 phút thì bột nó nở như vậy. Đây là nó nở và nó có cái độ đàn hồi và nó dẻo dai. Nó giống như hơi kéo màng luôn đó. Mình cũng vo tròn lại lần nữa. Và cái này là nó tương đương với lại cái bột mà mình nhồi bằng máy để mình đi ủ luôn đó.
Lúc này mình Khuyên vo tròn lại và mình sẽ ghép cho kín. Cho vô trong cái chậu luôn. Cũng nhớ thoa dầu cái chậu để cho nó không có dính á. Rồi cái mặt phẳng mình để lên trên, còn cái mặt sần sần mình để xuống dưới. Đậy khăn lại và mình ủ 50 cho đến 60 phút. Mình Khuyên cũng cho vô trong lò nướng. Ở nhà mình Khuyên có cái lò ủ thì mình Khuyên để 40 độ C, chỉ có 30 phút thôi. Cái này là cái lò ủ bột. Và sau 30 phút thì bột nó nở quá chừng luôn. Nó ra như vậy. Nó có nhiều cái bọt khí là bột nó nở tốt á. Và nó dẻo dai mềm, đàn hồi, tạo gluten rất là tốt luôn, giống như là nhồi máy. Mình sẽ chia ra và mình vo tròn nhỏ nhỏ 9 viên luôn. Và sau khi vo tròn xong mình cũng ủ 15 phút, mình để bột nghỉ đó. Nhưng mà nếu trong trường hợp mà mình để 15 phút mình ủ xong mình thấy nó không có phẳng đẹp á, thì có thể mình vo tròn lại một lần nữa và mình để 15 phút nữa. Như vậy á, thì khi bánh mình làm ra nó sẽ ngon. Các bước tiếp theo thì cô bác chị em và các bạn làm giống như lúc nãy mình Khuyên đã chia sẻ. Tức là mình tạo hình, xong rồi sau đó mình ủ cho nó nở gấp 1,5. Rồi mình nướng. Cái bánh mà không cần nhồi ra nó cũng y chang và nó rất là ngon luôn. Mình Khuyên quét bơ lên nè. Thơm ơi là thơm. Cái bánh nó cũng có cái độ mềm xốp, rất là xốp luôn. Nói chung là mình nhồi máy hay là nhồi tay thì với cái công thức này mình cũng có những cái ổ bánh thiệt là ngon. Thơm, thiệt là thơm bơ, xốp mềm. Bánh sau khi nguội bớt thì mình lấy ni lông folie hoặc là cho vô cái hộp kính á. Mình đậy lại như vậy thì mình để 5 ngày bánh nó vẫn mềm ẩm, không có bị khô cứng. Bánh ăn ngon nhất là lúc nó nóng á, thì bên ngoài nó sẽ giòn giòn của đường, còn bên trong thì xốp mềm và thơm. Làm nhiều mình cho tủ lạnh, khi nào ăn á, thì mình cho vô lò vi sóng mình bấm 20 giây. Hoặc là cho vô trong tủ đông đá, khi ăn á, thì mình rã đông và cũng bấm 20 giây trong lò vi sóng là mình có bánh ngon, như mới luôn. Mình Khuyên cắt ra để mình nhìn thấy cái bánh nè. Bên trong nó rất là xốp luôn, mềm và kéo sợi. Mình Khuyên xé ra cho mình nhìn thấy nè. Thích ghê chưa? Nếu mà mình thích ăn bánh mì hoa cúc á, thì cái bánh này nó cũng gần giống như vậy luôn đó. Bởi vì nó rất là mềm và với lượng bơ cũng nhiều nữa. Dễ làm và rất ngon. Mình Khuyên chúc cô bác anh chị và các bạn cùng làm bánh thành công. Nếu mà có thắc mắc thì xin đừng ngần ngại viết bình luận cho mình Khuyên. Và nhớ đón xem video vào kỳ tới. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.